hút cạn ao nước tìm bé trai 6 tuổi mất tích trong rừng sâu ở Yên Bái. Lực lượng chức năng huyện Văn Yên huy động hơn 150 người đi sâu vào hang đá, khe suối, hút cạn ao nước gần 80 mét vuông để tìm kiếm bé trai 6 tuổi mất tích hôm 17 tháng 8. Trưa ngày 20 tháng 8, trả lời phóng viên báo điện tử VTC News, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái cho biết, sau 3 ngày nỗ lực tìm kiếm với sự tham gia của hàng trăm người, lực lượng chức năng vẫn chưa tìm được bé trai DVN 6 tuổi đi lạc trong rừng. Theo vị lãnh đạo huyện, chính quyền địa phương cùng người dân đã hút cạn một ao nước rộng gần 800 mét vuông cạnh khu vực cháu bé mất tích để tìm kiếm. Lực lượng chức năng huyện Văn Yên đã huy động hơn 150 người gồm dân quân, quân sự, công an, lực lượng phòng cháy chữa cháy, gia đình của người dân tham gia tìm kiếm bé trai. Ngoài việc tìm kiếm tại các địa điểm hố sâu, hang đá, khe suối, lực lượng chức năng còn hút cạn một ao nước gần khu vực cháu L mất tích để tìm kiếm nhưng vẫn không có kết quả, vị này thông tin. Sáng cùng ngày, ông Lê Thành Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Văn Yên tới thăm hỏi, động viên gia đình cháu DVL ở thôn Khay Dạo, xã Lâm Gia. Sau khi chia sẻ động viên gia đình nạn nhân, Phó Chủ tịch huyện Văn Yên trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo các lực lượng chức năng triển khai các biện pháp tìm kiếm nạn nhân. Trước đó, trưa 17 tháng 8, cháu DVL cùng gia đình đi ăn rằm tháng 7 tại nhà họ hàng. Chiều cùng ngày, trên đường trở về nhà, cháu N cùng 8 người bạn dừng chân tại khu vực đồi sau nhà hái quả. Tuy nhiên, sau đó N một mình rẽ sang hướng khác và từ đó không thấy đâu. Người nhà cùng người dân địa phương đi tỏa đi khắp nơi tìm kiếm nhưng vẫn không thấy. Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã huy động hơn 100 người gồm công an, quân đội, dân quân tự vệ và người dân các thôn chia làm nhiều tổ nhóm tìm kiếm cháu. Các lực lượng chia làm nhiều ngả tìm kiếm từ sông, suối, trên đồi, giám sát qua các camera dọc tuyến tỉnh lộ 164 để tìm kiếm cháu L nhưng vẫn không thấy tung tích.